Chào các bạn, ngày hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái kem đắp mặt mạnh hơn Botox. Nó sẽ làm cho các bạn trẻ da và xóa các nếp nhăn, nám, đồi mồi hoặc những cái mụn li ti hoặc là mụn đầu đen đều rất là hiệu quả 100%. Thì nguyên liệu của chúng ta ngày hôm nay sẽ có khoai tây. Các bạn hãy chuẩn bị cho tôi một củ khoai tây. Sau đó gọt sạch vỏ. Chúng ta đã có một củ khoai tây gọt sạch vỏ như thế này. Các bạn hãy bào nhỏ củ khoai tây này nhé. Chúng ta đã bào nhỏ xong một củ khoai tây và đây là thành phần đã được bào nhỏ của khoai tây nha các bạn. Các bạn hãy lọc. Chúng ta lấy một thìa bã khoai tây. Các bạn cho 1/2 thìa baking soda. Các bạn trộn đều lên. Chúng ta đã có một hỗn hợp để tẩy da chết. Rất là hiệu quả luôn các bạn ạ. Các bạn hãy rửa sạch cái vùng cần tẩy da chết. Sau đấy chúng ta cho khoai tây lên. Các bạn đắp lên vùng cần tẩy da chết 2 phút. Các bạn đắp lên sau khoảng 2 phút thì các bạn dùng tay massage nhẹ nhàng. Sau đó chúng ta hãy rửa lại bằng nước sạch nhé các bạn. Còn đây là chúng ta đã có nước cốt của khoai tây. Đấy, các bạn nhìn chưa? Tôi sẽ chuyển nước cốt khoai tây sang cái bát này. Còn bây giờ là công thức cho đắp mặt và body. Đây là quả trứng gà các bạn nhé. Trước hết chúng ta hãy tách lòng trắng và lòng đỏ trứng gà. Sau đó chúng ta cho sang bát này một lòng trắng trứng, 2 thìa bột gạo các bạn nhé. Đây là chanh, các bạn hãy cho thêm một thìa nước cốt chanh để giảm bớt cái mùi tanh của trứng gà nha các bạn. Các bạn trộn đều cái hỗn hợp này lên. Sau đấy các bạn hãy cho thêm nước cốt của khoai tây. Chúng ta cần 3 thìa nước cốt khoai tây. Rồi, vậy là chúng ta đã có một cái hỗn hợp được hòa tan như thế này các bạn nhé. Khi chúng ta hòa tan đến mức độ như thế này rồi thì sẽ không còn mùi tanh của trứng gà. Đó, các bạn thấy chưa? Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng. Các bạn hãy làm sạch cái vùng da mà mình cần làm trắng và cần làm đẹp nhé các bạn nhé. Sau đó chúng ta cho hỗn hợp lên. Các bạn massage từ 3 đến 5 phút.
Các bạn để nguyên hỗn hợp này ở trên da 30 phút. Sau đó chúng ta hãy đi rửa lại bằng nước ấm. Một tuần các bạn hãy làm như thế này từ 3 đến 4 lần để đạt cái kết quả tốt nhất nha các bạn. Rất tuyệt vời các bạn ạ. Chúc các bạn thành công.